Đây là một chiếc đồng hồ vạn năng mà bất kỳ anh em kỹ thuật nào cũng có. Và đây là một cái thiết bị cực kỳ quan trọng. Tuy nhiên, có một cái thiết bị mới mà cái đồng hồ vạn năng này cũng phải kiêng nể cái thiết bị như thế này. DSO TC3. Và với cái thiết bị này nó sẽ có những cái tính năng mà những chiếc đồng hồ vạn năng không có. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái tính năng của cái thiết bị này. Và khi mà các bạn xem xong cái video này thì đảm bảo rằng các bạn chắc chắn là sẽ muốn mua thiết bị này về cho mình để sử dụng. Sách hướng dẫn sử dụng, các cái phụ kiện kèm theo. Và đây chính là cái thiết bị của nó đây. Các bạn nhìn thấy khá nhỏ gọn luôn. Nhỏ hơn cả chiếc đồng hồ vạn năng luôn. Một màn hình này, jack cắm này, các nút bấm này. Phía dưới có một cái jack sạc này. Bên hông không có gì, đằng sau gạt ra để chúng ta có thể là để. Ở phía trên này các bạn nhìn thấy có 3 cái lỗ cắm. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem thiết bị này có những tính năng gì mà đồng hồ vạn năng cũng phải kiêng nể nó. Để sử dụng cái này các bạn chỉ cần nhấn cái nút đỏ này là nó sẽ bật lên. Và ở đây thì các bạn thấy là nó sẽ có 4 cái chế độ khác nhau. Đầu tiên là chế độ test các linh kiện này. Thứ hai là chế độ oscilloscope này, là đo sóng đấy. Và thứ ba là chế độ phát xung này. Và thứ tư đó là các cái công cụ ở trong cái này. Mình sẽ đi đầu tiên đó là chế độ test linh kiện. Các bạn chọn và test linh kiện và các bạn nhấn OK. Thì ở đây nó hiển thị cho các bạn một cái khe cắm này. Các bạn nhìn thấy này, nó đánh số là 123 này, 1232 này. Thì tất cả các số nào mà giống nhau, ví dụ như 1, 1 và 1 ở phía dưới này là nó được nối tắt với nhau nhá. 2 nối tắt với 2 và 3 nối tắt với 3, nên là các bạn cắm vào bất kỳ cái chân số 1 nào thì nó tương tự như nhau, hoặc là bất kỳ chân số 2 nào nó tương tự như nhau. Bây giờ giả sử mình đo một cái con điện trở đây, chúng ta sẽ cắm vào 2 trong 3 chân bất kỳ khác nhau. Đấy, 2 trong 3 chân bất kỳ khác nhau. Ví dụ như cái điện trở này to, các bạn cắm vào chân số 2 và chân số 3 ở đằng này. Đó, xong chúng ta nhấn OK. Các bạn nhìn thấy nó đã cho ra cho chúng ta thông số đó là 97,33 kΩ. Như vậy là con này là điện trở gần 100 kΩ. Đấy, các bạn có thể đọc mã vạch con này là con điện trở 100 kΩ. Tất nhiên là nó có cái sai số của nó. Ở đây mình sẽ đo một con tụ điện này. Tụ này là tụ 25V 1000 microfarad. Rồi, nhấn OK. Rồi, các bạn có thể nhìn thấy đây. Nó đã cho ra cái thông số đó là 1027 microfarad. Như vậy là gần tương đương với 1000 microfarad. Và ở đây các bạn có thể nhìn thấy nó cho luôn cho chúng ta một cái thông số đó là ESR bằng 0,05 ohm. Tức là cái nội trở của cái tụ điện này. Và có một cái đó là cái thiết bị này có thể đo được cái điện cảm của cuộn cảm các bạn nhé. Đồng hồ vạn năng thì gần như là nó không có cái tính năng này. Đây mình sẽ có một cái cuộn cảm đây. Mình sẽ cắm vào đo xem là cái điện cảm của cái cuộn này là bao nhiêu này. Các bạn cứ cắm 2 chân khác nhau là được. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Điện cảm của con này nó là 0,09 mH, 0,09 mH. Và cái nội trở của cái cuộn cảm này rất thấp luôn. Ở đây mình có một con LED này. Chúng ta sẽ cắm vào và kiểm tra xem. Các bạn nhấn này. Các bạn nhìn thấy trong quá trình đo là LED nó nháy nháy sáng. Và sau khi nó đo xong thì nó sẽ cho kết quả là đây là một con diode. Thì bản chất con LED nó là một con diode nhá. Và cái điện áp mà nó phát sáng con diode này là con LED này là 1,9V này. Là 1,9V là nó đã phát sáng rồi. Và đồng thời nó cho chúng ta biết là cái chân nào, chân cẳng nó như nào. Đấy, ví dụ chân 2 đây là chân anode này. Và chân 1 là chân cathode. Điện trở, tụ điện, cuộn cảm là những cái linh kiện thông dụng rồi. Ngoài ra cái này nó còn đo kiểm tra chúng ta cả transistor. Ở đây mình sẽ lấy cho một con chan đây. Mình sẽ lấy một con chan. Ở đây nó là một con chan bao nhiêu đây? C9012. Và chúng ta sẽ cắm vào 3 chân bất kỳ. Rồi chúng ta nhấn OK. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Nó đã cho chúng ta đây là một con chan và nó xác định là trang thuận hay trang ngược luôn. Đây ví dụ như PNP nó là một con chan thuận này. Và nó xác định chân cẳng luôn nhá. Chân 1, chân 2, chân 3. 1 là E, 2 là B này và 3 là C này. Đồng thời nó cho chúng ta luôn cái độ khuếch đại của con chan này là HFE là 191. Như vậy là các bạn có cái thiết bị này, các bạn không cần data sheet của linh kiện là các bạn cũng có thể biết được chân cẳng của nó rồi. Bây giờ mình sẽ lấy ra một con chiác để chúng ta đo xem là nó có xác định được con chiác hay không nhá. Đây. Đây là một con chiác BT131. Mình sẽ cắm cái con BT131 nhá. Đây, cắm BT131 vào. Nhấn OK.
Các bạn thấy không? Nó cho ra luôn đây là một con TX luôn này. Chân cẳng xác định được luôn. Khá hay đúng không? Bây giờ lấy một con T-Liter nhá. Đây, ở đây mình đang có một con T-Liter MCR100 này. T-Liter. Rồi, các bạn nhìn thấy chưa? Nó xác định luôn đây là một con T-Liter. Xác định chân số 2 là chân G, chân kích đây rồi. Mình sẽ lấy một con mốt phét đi. Một con mốt phét. Đây. Đây là một con mốt phét IRS830. Để xem nào nó có xác định được đây là con phét hay không nhá. Đấy các bạn nhìn thấy chưa? Nó xác định luôn được rằng đây là một con mốt phét kênh N luôn. Đấy, chân cẳng 123 nó xác định luôn nhá. Quá tuyệt vời luôn đúng không? Đây mình có một con diode đôi. Cắm vào xem nào. Đấy, nó xác định được con diode đôi luôn. Và cái chân số 2 chính là cái chân trung này. Quá tuyệt. Ngoài ra cái thiết bị này nó còn xác định cho chúng ta được rằng đâu là con diode và đó là diode Zener điện áp bao nhiêu. Đây mình có 2 con diode đây. Nếu các bạn muốn xác định nó là một con diode thì các bạn chỉ cần cắm vào bất kỳ chân 1, 2, 3 là ok, là nó sẽ xác định cho chúng ta. Đây mình cắm cho các bạn nhé. Đây, nó xác định luôn cho chúng ta đây là một con diode. Và cái điện áp rơi trên con diode này là 0,65V. Thì thông thường diode điện áp rơi nó rơi vào khoảng 0,7V gì đấy. Tương tự con diode này, các bạn cắm vào chân 1, 2, 3 thì các bạn cũng có thể xác định đây nó là một con diode này. Test. Đấy, các bạn thấy không? Nó đây xác định đây là một con diode và điện áp rơi trên nó là 0,77V. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xác định xem hai con diode này đâu là con diode Zener bằng cách là chúng ta sẽ cắm cái con diode này vào cái chân KA. Thì các bạn lưu ý chúng ta cần phải cắm đúng chiều nhá. Chân K chúng ta sẽ cắm vào cái chân mà nó có cái vạch trắng này. Đấy, hoặc là cái con diode này thì nó có cái vạch đen như này là chân K, còn chân A là cắm vào cái chân không có vạch. Đây, mình sẽ cắm con diode này để chúng ta sẽ test xem nó có xác định xem là đây có phải là một con diode Zener hay không. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Chân K cắm vào cái vạch trắng này, rồi nhấn OK. Các bạn nhìn thấy là nó không xác định được, như vậy con diode này không phải là con diode Zener. Bây giờ mình sẽ dùng con diode này để chúng ta cắm vào. Chân K cắm vào vạch đen đây, nhấn OK. Các bạn nhìn thấy là nó đã xác định cho chúng ta đây là một con diode Zener với cái điện áp mà chịu đựng của con Zener này là 12V. Nó cho ra 11,8, chính là con này là 12V này. Thì các bạn hình dung là cái cách hoạt động của nó đó là bên trong mạch của cái thiết bị này nó sẽ cấp một cái điện áp dương ra chân K. Đấy, còn điện áp âm ra chân A. Và cái điện áp dương nó cứ sẽ thử, ví dụ thử 3V này, thử 5V, thử 6V, thử 9V, thử 12V. Tới khi nào mà điện áp nó thông qua từ K sang A thì lập tức là nó sẽ dừng lại và nó sẽ ghi nhận cái điện áp thông qua đấy. Ví dụ như là 12V nó thông qua thì nó ghi nhận là cái điện áp là 12V. Ở đây cụ thể nó là 11,8V. Như vậy là chúng ta sẽ xác định được rằng con diode này là con diode Zener các bạn nhé. Với các bạn mà đo linh kiện dán thì hãng người ta cho 3 cái dây như này. Các bạn dùng 3 cái đầu này kẹp vào cái chân 1, 2, 3. Và các bạn sử dụng 3 cái đầu này các bạn kẹp vào cái chân linh kiện dán này. Đấy, kẹp vào linh kiện dán là các bạn sẽ đo được linh kiện dán luôn nhé. Và mình lưu ý khi mà các bạn đo linh kiện các bạn bắt buộc phải tháo ra khỏi mạch, chứ không ai người ta đo trực tiếp trên mạch bởi vì nó sẽ có sai số. Rồi vừa rồi là mình đã cùng các bạn sẽ đo test kiểm tra các cái linh kiện này ở cái phần M-test này. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái phần oscilloscope này. Các bạn chuyển sang và các bạn nhấn OK thì sẽ vào cái phần oscilloscope. Thì ở đây các bạn sẽ cần phải dùng một cái que đo. Hãng người ta sẽ cho sẵn chúng ta cái que đo kiểu như này, kẹp cá sấu như này. Các bạn cắm vào cái DSO là chính là đo sóng nhé. Nếu như các bạn mà cần thì các bạn sẽ mua thêm một cái que đo chuyên dụng, đó là P6100 như thế này. Với cái con P6100 thì bắt buộc các bạn sẽ cần mua thêm một cái đầu chuyển đổi. Đây, cái đầu chuyển đổi này. Bởi vì làm sao? Bởi vì cái thiết bị này nó dùng cái đầu mini này, bắt buộc phải dùng cái đầu chuyển đổi mới cắm được vào. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng cái thiết bị này mình cắm vào đây. Cái đầu DDS này là cái đầu nó phát xung chuẩn ra cái sóng vuông 1 kHz thì mình sẽ dùng cái này mình đo luôn. Đây mình sẽ kẹp luôn này. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Kẹp một cái là nó đang hiển thị sóng này. Đây mình tắt cái màn cái điện đi cho các bạn dễ xem nhé. Đây các bạn nhìn thấy cái sóng của nó đang rất lớn đấy, nó khó nhìn, các bạn nhấn nút OK để nó tự động nó hiệu chỉnh này.
Đấy các bạn nhìn thấy nó hiệu chỉnh làm sao cho nó vừa cái màn hình để chúng ta nhìn rõ nhất. Các bạn có thể là tắt cái thông số ở trên này đi bằng cái nút hold này, giữ nút hold này, giữ nút hold là nó tắt đi này. Đấy, còn bật lên thì giữ lại nút hold này. Thì các cái thông số này nó sẽ cho chúng ta biết điện áp max, điện áp min, rồi điện áp hiệu dụng, rồi thì điện áp đỉnh đỉnh các thứ này, và tần số đang là 1 kHz, tần số chuẩn sóng vuông này. Rồi cái duty cycle là 50%, vân vân. Các bạn cũng có thể là điều chỉnh bằng cách là bấm nút trái phải này. Đây. Ví dụ như là auto này thì chúng ta có thể là chuyển sang cái chế độ đó là bằng tay này, normal này, hoặc là ở chế độ một tín hiệu này, có nghĩa là khi có một tín hiệu một cái là lập tức nó sẽ dừng lại luôn này. Thông thường thì mình hay để ở cái chỗ độ auto này. Và chúng ta có thể là lấy theo sườn kích hoạt xung xuống hoặc là xung lên. Cái này tùy theo cái nhu cầu của các bạn. Các bạn có thể kích hoạt theo sườn nào cũng được để chúng ta sẽ đo lấy sóng. Các bạn cũng có thể là hiệu chỉnh về cái ô chia điện áp này. Ví dụ là 10V này, cứ mỗi một ô nó là 10V này. Cái này các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé, bởi vì cái thiết bị này thực ra là nó không chuyên đo cho sóng nên là mình chỉ giới thiệu qua thôi, mặc dù là nó có tính năng. Và cái thiết bị này nó sẽ đo được cái tần số tối đa là 500 kHz thì nó cũng đáp ứng được sơ sơ cơ bản nếu như các bạn mà sử dụng về điện tử. Còn cái thang X10 này thì các bạn lưu ý nhé. Cái thiết bị này, cái điện áp mà nó đo được đầu vào nó chỉ là tối đa là 40V thôi, dưới 40V thôi nhá. Còn nếu như mà các bạn đo trên 40V thì các bạn bắt buộc phải dùng cái đầu đo P6100 này chẳng hạn. Và các bạn sẽ phải chuyển sang thang đo là 10X. Đấy, thì như vậy là nó sẽ đo được tối đa ở cái mức là 400V. Còn nếu như 1X thì nó tối đa là 40V thôi. Thì khi mà các bạn gạt sang 10X như này, gạt sang 10X thì ở trên đồng hồ các bạn cũng phải để là nhân 10. Đấy, chứ không phải là để nhân 1. Nhân 1 như này là nó sẽ cho ra cái hiển thị đây, ví dụ Vmax rồi Vmin các thứ là nó sẽ bị sai. Đây, mình phải nhân 10X lên. Rồi. Các bạn cũng có thể là hiệu chỉnh về cái thời gian này. Đấy. Rồi các cái chế độ là đo tín hiệu xoay chiều hay là một chiều. Còn cái nút run này nếu các bạn nhấn giữ thì là nó stop này. Đấy, stop này. Là nó sẽ dừng không lấy mẫu nữa. Nhưng nhấn giữ một lần nữa thì nó sang run là nó sẽ lấy mẫu liên tục nếu như ở chế độ auto. Thì mình cũng nói sơ qua cho các bạn về cái chế độ đo như vậy. Rồi, bây giờ các bạn nhìn thấy như này, nếu một tín hiệu nào mà nó khó nhìn quá, các bạn chỉ cần đơn giản là nhấn nút OK là nó sẽ tự động nó hiệu chỉnh, chúng ta dễ nhìn nhất. Đấy các bạn nhìn thấy, dễ nhìn nhất. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ quay ra ngoài để chúng ta sẽ tìm hiểu chế độ khác. Rồi. Ở đây nó sẽ có một cái chế độ đó là chế độ phát xung này, cũng khá hay. Nó sẽ có 6 cái chế độ phát xung khác nhau, trong đấy là cái mục số 6 này thì nó chỉ là một cái điện áp phẳng thôi. Đây gồm có xung sin này. Xung sin thì chúng ta có thể điều chỉnh được tần số nhá. Đây các bạn nhấn cái nút bên này sang này. Đấy, nó khi mà hiện màu trắng này các bạn có thể điều chỉnh tần số các thứ này. Và tần số tối đa của con này để mình xem nó được bao nhiêu này. Được 100.000 Hz, có nghĩa là 100 kHz. 100 kHz. Như vậy là tối đa nó phát sóng là được 100 kHz. Rồi mình sẽ sang bên ngoài này là sóng sin này, sóng vuông này. Sóng vuông này thì nó không điều chỉnh được duty cycle rồi. Rồi sóng xung này thì chúng ta có thể điều chỉnh được duty cycle, bản chất của nó là sóng vuông nhá. Rồi sóng răng cưa này. Sóng răng cưa có thể điều chỉnh được duty cycle này. Và cái điện áp đầu ra thì cái phát xung này thì nó sẽ phát ở trên cái chân DDS. Các bạn sẽ cắm vào cái chân DDS này để đo cái xung nó phát ra. Rồi chúng ta sẽ quay lại tìm hiểu mục cuối cùng, đó là cái mục tool. Cái mục tool này cũng khá hay này. Cái mục on off này thì các bạn có thể đo cái điện trở nó khoảng 1 kΩ trở xuống thôi. Các bạn sẽ cắm vào các cái chân 1, 2, 3 để các bạn nhìn thấy này. Đấy. Nó là 1051 ohm, có nghĩa là khoảng 1 kΩ. Con điện trở này là 1 kΩ. Hoặc là các bạn có thể là dùng để đo thông mạch. Chập mạch nó vào. Thì khi mà các bạn đo thông mạch ấy, thì nó sẽ phát ra cái tiếng kêu. Đấy, nó về không ohm ấy. Còn đo với điện trở lớn quá thì gần như là không đo được. Rồi cái đo điện áp này. Thì đo điện áp này thì các bạn sẽ cắm vào cái đầu input này. Input 0 đến 40. Và cái điện áp đo được nó chỉ là tối đa 40V thôi. Nên là các bạn cũng lưu ý là khi mà chúng ta đo điện áp với cái thiết bị này chỉ được tối đa 40V.
Mình sẽ đo cái cục pin này. Các bạn nhìn thấy chưa? Cục pin nó đang có cái điện áp đó là 1,58V, 1,58V. Thì đây nó là một cái tính năng đo điện áp. Có một cái hay nữa đó là chúng ta có thể đo nhiệt độ. Với cái đo nhiệt độ này thì các bạn sẽ cần thêm một cái con cảm biến nhiệt độ, đó là con 18B20. Ở đây mình có một cái con đây, con này là con 18B20 đây. Các bạn sẽ cắm 3 cái chân của nó vào cái chân 1, 2, 3. Rồi, các bạn kẹp nó vào thì lập tức nó sẽ đo luôn cho chúng ta. Và đồng thời nó cũng cho chúng ta biết được rằng là cái chân 1, chân 2, chân 3 nó là những cái chân như nào. Đấy, ví dụ chân 1 và chân 3 là cấp nguồn này, chân 2 chính là chân tín hiệu này. Và hiện tại đang là 31,6 độ C, hình như cái này nó không được chuẩn cho lắm. Chúng ta cũng chỉ là ở cái mức tham khảo thôi. Mục số 4 đó là nó sẽ vừa đo nhiệt độ và đo độ ẩm luôn nhé. Con DHT11 này là nó đo độ ẩm và đo nhiệt độ. Đây mình có một con DHT11 đây rồi. Thì các bạn lưu ý là cái con DHT11 nó sẽ có 4 chân, và các bạn bỏ chân số 3 đi. Chúng ta sẽ không cắm, chúng ta chỉ sử dụng chân là 1, 2 và 4 cắm vào cái chân 1, 2, 3 của cái jack này thôi. Ở đây mình có một cái module này. Đấy, nó đã hàn sẵn ra 1, 2, 3 này rồi thì chúng ta sẽ cắm nó vào. Và các bạn xem nhá. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Cắm vào một cái là nó sẽ lấy nhiệt độ luôn này. Con này có vẻ chuẩn nhiệt độ hơn này, 26 độ C và độ ẩm đang là 15%. Đấy, đồng thời nó cho chúng ta biết cái chân cẳng luôn. Khá hay đúng không ạ? Rồi, có một cái tính năng này này cực kỳ hay, cực kỳ hữu ích này, cái tính năng IR này. IR mình có một cái điều khiển đây nhá, mình bấm này. Các bạn nhìn thấy chưa? Bấm một cái thì nó sẽ hiện lên một cái mã code như thế này. Nếu như mà nó hiện lên mã code như thế này thì chứng tỏ rằng cái phím này là đang ok. Đấy, đang ok này. Đấy, nó đỏ xanh này là ok. Và đồng thời nó cho chúng ta biết được rằng là cái phím đỏ này nó có cái mã code là 08F7 này. Bây giờ mình bấm một cái phím khác nhá. Đấy, cái phím này thì có cái mã code là F00F. Đấy, như vậy với cái tính năng này thì chúng ta có thể kiểm tra được điều khiển trong gia đình của nhà chúng ta là đang dùng được hay không dùng được. Đồng thời chúng ta sẽ biết được cái mã code của từng phím để chúng ta có thể lập trình nếu các bạn đã biết lập trình chẳng hạn. Cái mục công cụ cuối cùng đó là cái mục hiệu chỉnh. Thì với cái mục hiệu chỉnh này là khi mà các bạn đo ấy, mà nó có sai số nhiều thì các bạn mới cần đến hiệu chỉnh thôi. Và cái cách hiệu chỉnh thì các bạn sẽ dùng 3 cái dây mà nhà sản xuất người ta cho như này, 3 cái dây này. Các bạn sẽ cắm vào cái chân 1, 2, 3. Rồi, sau đó là các bạn sẽ đặt ở mục số 6, đồng thời là chúng ta sẽ kẹp chập 3 cái dây này lại nhé. Các bạn chập nó lại. Đấy, đến cái dây thứ 3 mà chập vào thì bắt đầu nó sẽ hiệu chỉnh nhá. Các bạn thấy chưa? Nó đang hiệu chỉnh này, chập 3 giây này là bắt đầu nó đang hiệu chỉnh nhá. Rồi, nó đến 59% thì nó sẽ báo chúng ta là bỏ 3 cái dây ra, chúng ta gạt cái công tắc này lên, chúng ta bỏ nó ra để nó hiệu chỉnh nốt. Ok, như vậy là nó đã test và nó hiệu chỉnh xong rồi. Như vậy là cái mục công cụ tool này thì nó chỉ có vậy thôi. Chúng ta thoát nó ra ngoài. Và các bạn nhấn giữ cái nút OK này, nhấn giữ OK thì chúng ta sẽ vào cái mục setup. Thì cái mục setup này nó không có gì cả. Ví dụ như là cái mục logo, chúng ta bật logo trong quá trình khởi động hay không này, rồi ngôn ngữ này, volume tức là cái âm lượng của cái còi ở bên trong này. Rồi độ sáng nền màn hình này, default này, các thứ cái này thì các bạn có thể tự tìm hiểu thêm nhé. Còn tắt cái thiết bị này thì các bạn chỉ cần nhấn giữ cái nút đỏ này là nó tắt nhé. Đây, mình sẽ mở cho các bạn xem cái bên trong của nó nhé. Các bạn sẽ mở cái nắp ở bên ngoài này ra này. Ở đây nó sẽ có 4 con ốc này, các bạn mở 4 con ốc này ra nữa. Đây, bên trong của nó đây, các bạn nhìn thấy chưa? Một viên pin 5,55Wh, 1500 mAh. Đây, các bạn có thể nhìn thấy đây. Đây là cái màn hình của nó này, màn hình LCD. Và linh kiện của nó đây các bạn nhìn thấy khá đẹp và khá xịn sò. Một cái con vi xử lý chính nhưng mà nó xóa số đi rồi. Ở đây nó có một cái con COS724. Con này nó là cái con xử lý các cái tín hiệu, ví dụ như âm thanh này, tít tít các thứ này. Còn cái khu này nó là xử lý tín hiệu analog này. Ở đây nó có một cái con đó là CD4051BM là xử lý tín hiệu analog này. Một con dơ le này. Mặt sau của nó thì nó cũng không có gì cả. Có nút bấm các thứ thôi. Một con cảm biến hồng ngoại. Rồi con LED này. Ở đây nó có một cái con biến trở, không biết là điều chỉnh về cái gì đây. Do không biết là tốt nhất mình sẽ không động vào những cái con này.
Như vậy là mình cũng vừa mới giới thiệu và chia sẻ cho các bạn một cái thiết bị cực kỳ hữu ích DSO TC03 mà cái đồng hồ vạn năng phải kiêng nể nó luôn. Đấy, như các bạn thấy là nó có khá nhiều các cái tính năng hay, tiện dụng luôn. Và các bạn có một cái thiết bị này thì các bạn kiểm tra linh kiện, các thứ nó rất tiện và rất nhanh luôn. Và nếu các bạn nào có nhu cầu mua thì các bạn có thể đặt mua theo cái link ở phần mô tả video. Thì mình cũng mua theo cái link đấy thôi. Video cũng đã dài rồi thì mình xin tạm dừng tại đây. Nếu các bạn thấy video hay, hãy nhớ ủng hộ kênh của mình bằng cách là nhấn chuông, đăng ký, like, chia sẻ để nhận được nhiều các video mới hơn. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.